Cảm ơn đời mỗi sớm mai thức dậy, ta có thêm ngày nữa để yêu thương. Cảm ơn chiều mây âm thầm quên trôi, làm cơn mưa dần nỗi nhớ em về. Cảm ơn từng chiều hoàng hôn phai nắng, cho gió lên ngàn sóng vô xuân sao. Cảm ơn bờ và trăng vừa in sâu, bàn chân ai vội vã bước vô tình. Vâng, chào các bác nha, tiếp tục lên sóng để xét vang số CISO 1080M hàng bãi xịn, hàng bãi bản 3.1. Con này em về được 50 con và bán con này được 5 con rồi. Đấy, các bác nào có nhu cầu thì ủng hộ em. Hôm nay em xét con này đi Hà Đông, Yên Nghĩa Hà Đông. Xem nào, con vàng đâu nhỉ? Đây. Đấy, cho anh Tỏa ở tổ 12 Yên Nghĩa Hà Đông. Đấy, vàng CISO. Các bác mua thì ủng hộ em nhé. Con này thì em bán cho các bác là 3,7 triệu một con, hàng đẹp, hàng đẹp xuất sắc. Đấy, các bác mua thì em sẽ cài đặt sẵn cho các bác chế độ 1 là eco ngắn này. Đấy, eco ngắn 5, 6, 7, 1, 2. Chế độ 2 là eco dài. Nên 5, 6, 7, 1, 2. Eco dài thì bao giờ cũng đi với revert dài thì nó sẽ dễ hát hơn. Đấy, còn chế độ 3 thì là chế độ revert. Mà revert thì thường thường là đặt eco dài. Eco dài và revert, eco ngắn và revert dài. Đấy. Nên 5, 6. Chúc mừng cô Cây Đam và sau đây cô hát tình ca bắt đầu. Đấy các bác, các bác nghe và cảm nhận nhé. Đời này CISO 1080 tiếng vượt rất là dày. Đây là một trong gọi là ông vua revert của họ nhà CISO. Con này em bán 3,7 triệu. Các bác mua thì ủng hộ nhé. Em sẽ thử test một chế độ cho bác nghe. Đấy là chế độ 3H revert. Tình nhớ chờ em trong xóm xa, tao thương vì em gió đêm lạnh hương. Đêm đông cành phố mưa bay, khuya nay em đã đi rồi. Chôn nhìn nhau tình đời ngắm trái, vẫn đắm tình yêu trong yên sâu.